Ngon thế nhở. Mí, con lâu. Được, vậy đây đi chơi với bạn nhá. Trò ở nhà mà chơi một mình. Xí, chả có ma nào chơi cùng đâu mà. À, chị Thủy, đi về chơi với em. Ai bảo ăn xúc xích không cho người ta với. Bây giờ chơi một mình đi. Chơi một mình đi. Mẹ à. Hả? Mẹ. Mẹ chạy. Không cho em à. Ai bảo đứng đây, mau lên. Sao? Chị bỏ ra. Này kẹo đây. Chị ở nhà chơi với em nha. Không, gần nhau thì chí với chóe, xa nhau tí thì nhớ cơ. Nhớ lắm. Ok em gái.